增弹，引来各方觊觎。黑角域各方势力也皆为菩提化体贤而来，坐镇护法，只待萧炎丹城出关。 Lúc này, phơi lấy Ưng Sơn lão nhân toàn bộ đều là cường giả, mặt ai cũng đầy sát khí. Tùy thời, tất cả đều có thể lao lên bất cứ lúc nào. Thế nhưng, khi thấy Tiêu Viêm cùng Tưởng Nhiên và Tiểu Y Tiên xuất hiện, đột nhiên thanh âm cái tên Phương Ngôn vang lên nói: Nham Kiêu tiên sinh, ồ, sai rồi, có lẽ nên gọi ngươi là Tiêu môn chủ mới đúng. Cái gì? Tiêu môn chủ ư? Lời nói trong miệng vừa dứt, toàn bộ đám người ở tại nơi này đều ngơ ngác, sắc mặt bỗng trở nên dữ tợn. Thế vậy, Phương Ngôn cười nói tiếp: Chẳng lẽ ở đây không ai biết vị Nham Kiêu tiên sinh này chính là môn chủ Tiêu môn, Tiêu Viêm sao? Dưới ánh mắt soi mói của Tiêu Viêm, Hàn Phong cười lạnh, sau đó thanh âm lớn tiếng nói: Thế nào, Tiêu môn chủ có cảm thấy quen thuộc hay không? Dứt lời, Hàn Phong liền vứt bỏ chiếc áo che mặt của mình đi để lộ ra khuôn mặt dữ tợn. Thấy vậy, Tiêu Viêm nhìn hắn ta gần giọng nói: Quả nhiên là ngươi, không ngờ tên phản đồ nhà ngươi vẫn còn sống, thật sự là ngoài ý muốn. Đây chính là nhờ có ngươi đấy, sư đệ tốt của ta, nếu không có ngươi, ta cũng khó mà đạt tới thực lực như thế này. Hôm nay ta sẽ cho ngươi nếm mùi đau khổ. À đúng rồi, ta suýt chút nữa quên mất, lão bất tử kia bị hồn điện nắm trong tay. Sao rồi, lão ta không phải là đánh giá ngươi rất cao sao? Nghe vậy, ngọn lửa màu xanh biếc trên người Tiêu Viêm trong giây lát bùng phát ra, độ nóng kinh khủng tràn ngập mảnh chân trời này. Vào giờ khắc này, sau khi bị Hàn Phong khơi dậy đau trong lòng, Tiêu Viêm lại một lần nữa thể hiện sự phẫn nộ cùng cực trong tâm trí mình. Bất chợt, một sự lạnh khốc hiện lên, thanh âm Tiêu Viêm gần giọng quát: Hàn Phong, không tay lấy mạng tên phản đồ bất nghĩa nhà ngươi, Tiêu Viêm ta thề không làm người. Sư đệ thật đúng là táo bạo, chẳng qua nếu ngươi muốn lấy mạng ta còn phải xem xét ngươi có đủ tư cách không đã. Nghe vậy, phía xa kia, Tiểu Y Tiên đột nhiên gần giọng đáp: Hắn có lẽ không có, nhưng mà ta có. Thấy Tiểu Y Tiên lên tiếng, Hàn Phong cười mỉa mai nói: Tiểu sư đệ, duyên của ngươi với cô nàng này, ngay cả sư huynh ta cũng rất là bội phục. Có điều, bao giờ thì ngươi mới có thể dựa vào sức mạnh của chính mình đây? Sư huynh, một chút tiểu xảo đó không cần phải dùng đến đâu. Ngươi bây giờ người không ra người, quỷ không ra quỷ, còn là đan hoàng của Hắc vực hay sao? Mấy năm không gặp, ngươi vẫn xảo quyệt như trước. Không biết thực lực ngươi có như thế không? Điều này sư huynh cứ tới thử là biết. Ngươi thật sự nghĩ bằng vào ba người các ngươi có thể đối phó được với chúng ta sao? Nếu như ba người bọn họ đủ rồi, vậy thêm cả lão phu nữa thì sao? Dứt lời, thân ảnh Tô Thiên từ từ hiện ra trước mắt, sau đó thanh âm của ông lại tiếp tục vang lên nói: Hàn Phong, không ngờ người chẳng những còn sống mà thực lực còn đột phá tới đấu tông, quả nhiên là ngoài sức tưởng của ta. Được như vậy cũng là nhờ phúc của các ngươi cả đấy. Có thể lấy mạng ngươi một lần, đương nhiên có thể tiễn ngươi đi lần thứ hai, cho nên ngươi cũng không cần đắc ý vậy đâu. Thấy Tô Thiên trưởng lão tới, Tiêu Viêm thấp giọng nói: Đại trưởng lão, tại sao người cũng tới? Linh hồn phân thân bên kia đã tiêu thất, vì thế ta liền đi theo ấn ký mà ngươi lưu lại mà tới đây. Tiêu thất ư? Nghe vậy, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy cảm nhận được linh hồn tên kia đã tăng vọt. Ánh mắt vừa nhìn về phía tên kia, cũng là lúc thanh âm hắn ta vang lên nói: Kha kha, đa tạ chư vị đã hỗ trợ. Nghe vậy, Mạc Thiên Hành thần sắc có chút nặng nề nói: Chư vị, hiện giờ cũng không phải là lúc để tranh giành, hẳn tất cả ở đây đều có hứng thú đối với bồ đề hóa thể tên kia. Nếu như đã vậy, tại hạ thấy sao ta không trực tiếp đoạt lấy nó từ tay Ưng lão quái, lấy được nó chúng ta sẽ tính tiếp, các vị thấy sao? Ý kiến của Mạc tông chủ cũng không tồi. Như vậy đi, bốn người chúng ta ra tay, dùng tốc độ nhanh nhất đem lão giải quyết. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ liếc mắt nhắc nhở người bên cạnh mình phải cẩn thận, đám người kia tùy thời đều có thể trở mặt bất cứ lúc nào. Thấy thế, mọi người liền gật đầu. Còn Ưng Sơn lão nhân nhìn đám người kia liên thủ bắt mình, hắn ta chỉ có một lựa chọn duy nhất, đó chính là chạy. Bởi vậy, thân thể thoáng động, hắn ta đã liềm phóng người đi. Tuy nhiên, từ phía đều là cường giả, bởi vậy thân hình vừa động, hắn ta đã bị Mạc Thiên Hành chặn đầu. Sau đó, thanh âm vang lên quát: Ưng lão quái, đem bồ đề hóa thể tiên giao ra đây, nếu không đừng hòng an toàn rời đi. Nghe vậy, tên kia chẳng hề đáp lại, thân hình một lần nữa đảo qua chỗ khác. Thế nhưng, hắn ta đã liềm Tiểu Y Tiên chặn đầu, công kích phóng ra tạo ra dư chấn mãnh liệt. Thấy vậy, Ưng Sơn lão nhân liền chạy về hướng khác, thì ở phía xa, một đạo công kích đã phóng tới. Thấy thế, Ưng Sơn lão nhân cũng liền dùng quyền đón đỡ, trong khoảnh khắc va chạm, cả hai đã liền bị chấn bay ngược lại. Sau đó, thân hình hai người liền tản ra, và tất nhiên, người đánh hắn không phải ai khác mà chính là Hàn Phong. Nhìn tên kia, Hàn Phong cười nói: Không hổ là cường giả thành danh đã lâu của Hắc Giác vực, chỉ có điều hôm nay người chạy không thoát đâu. Nghe vậy, Ưng Sơn lão nhân hiểu cục diện, thoáng trầm tư, sau đó một chiếc hộp trong suốt liền xuất hiện trên tay. Sau đó, hắn ta quát lớn nói: Cầm lấy rồi đi đi, lão phu sẽ nhớ kỹ ân oán ngày hôm nay. Dứt lời, hắn ta liền đem chiếc hộp kia phóng thẳng lên trời cao. Sau đó, thân hình quỷ dị tiêu tán.
Thấy vậy, toàn bộ người ở nơi đây đồng thời lao lên. Ngay lập tức, một trang quỷ dị hiện ra, tất cả cùng nhau dùng tốc độ nhanh nhất lao lên hướng về chiếc hộp đang lơ lửng giữa không trung. Cũng vì vậy, một màn va chạm cực kỳ quyết liệt nổ ra. Lúc này, mục tiêu của tất cả bọn họ chính là chiếc hộp trước mắt. Bởi thế, tất cả mọi người đều hỗ trợ phe bên mình lao lên. Trong không trung, công kích cũng không ngừng phóng ra. Bất chợt, trong tình huống đó, Tiêu Viêm đã có được không gian. Nhờ thế, anh ấy có thể dùng hấp lực và thu lấy chiếc hộp kia vào trong tay. Thấy vậy, đám người bên phía Tiêu Viêm rất nhanh lui lại bao quanh người Tiêu Viêm, nhìn về phía các cường giả đang đứng dưới khe núi. Hàn Phong mặt âm trầm, y khẽ phất tay, cường giả ma viêm bay lên trời, hướng về phía đám người Tiêu Viêm. Mạc Thiên Hành ở một bên, sau một thoáng chần chừ, hắn liền theo cường giả Hắc Hoàng Tông tới bao vây mấy người Tiêu Viêm. Thấy đám người Hàn Phong cùng Mạc Thiên Hành liên kết, Tiêu Viêm cười nhạt nói: "Mạc tông chủ, ngài thực sự có ý muốn ra tay với chúng ta sao? Nếu ngài lùi lại, Tiêu Viêm nhất định đem phá tông đan dâng lên cho ngài. Mạc tông chủ, đừng nên nghe theo tiểu tử này, hắn rất giảo hoạt. Nếu như Mạc tông chủ thực sự không tin ta, vậy thì Tiêu Viêm có thể đem đan dược giao cho ngài ngay tại đây, thế nào?" Đến đây, Mạc Thiên Hành thánh dừng lại, thế nhưng đột nhiên Hàn Phong truyền ra một đạo âm thanh cho tên kia hứa hẹn một điều gì đó. Bởi vậy, cái tên Mạc Thiên Hành kia đã từ chối lời đề nghị của Tiêu Viêm. Ngay lập tức, đám người này liền hướng về phía Tiêu Viêm công kích. Thấy vậy, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, trong đôi mắt đen đột nhiên nảy lên một tia nhìn nóng rực, trầm giọng nói: "Chuẩn bị đại chiến một trận đi." Tô Thiên, Tiểu Y Tiên, Tử Nghiên ở bên cạnh đều khẽ gật đầu. Đối phương mặc dù nhân số đông hơn, nhưng mà bọn họ bên này lực chiến đấu trung bình lại mạnh hơn rất nhiều. Còn Hàn Phong, hắn ta thoáng nhìn sang Ưng Sơn lão nhân, đang định nói gì thì Ưng lão đã quát lớn nói: "Đừng mơ tưởng đến việc lôi kéo được lão phu, cục diện này ta không tham gia là tốt nhất. Các người muốn đánh nhau thì cứ tận lực mà đánh đi." Nói xong lời này, Ưng lão lại trực tiếp quay đầu. Ông ta lao thẳng vào sâu trong dãy núi, kế đó bóng dáng hoàn toàn biến mất. Thế nhưng cũng đúng vào lúc này, phía sau xuất hiện rất đông cường giả đi tới. Đây còn không phải ai khác mà chính là Tiêu Lệ. Thấy Nhị ca tới mang theo đông đảo cường giả, Tiêu Viêm khẽ cười. Phía xa, Hàn Phong sấp mặt táo tợn cười nói: "Một đám ô hở mà thôi, Tô Thiên cùng tử kia để ta cùng với Mạc tông chủ ngăn trụ. Phương Ngôn, người dẫn các cường giả ma viêm vây bắt Tiêu Viêm, chỉ cần đoạt lấy bổ đều hóa thể tiên, không cần quan tâm tới tên kia." "Tiên sinh yên tâm, lão phu chắc chắn sẽ đem bổ đều hóa thể tiên đoạt lại. Không được khinh suất, tiểu tử này năm đó có một vài đấu kỹ uy lực cực mạnh. Năm đó ta cũng đã chịu thiệt thòi lớn. Động thủ đi, không nên tiếp tục dây dưa." Câu nói của Hàn Phong vừa dứt, một cỗ khí thế mạnh mẽ tràn ngập âm lãnh phóng ra. Sau đó, tất cả đến lao vào một cuộc chiến quyết liệt. Giữa không trung, từng đòn tuyệt sát cũng liên tục đánh ra, làm nơi đây như bùng cháy bởi công kích kinh người. Tiếp theo đây, cuộc chiến còn diễn ra cực kỳ ác liệt, và để xem diễn biến tiếp theo trong tập 79 sẽ như thế nào, theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!